Chào mừng các bạn đến với chương trình tập luyện của Body Key cấp độ 3. Tôi là Chris, rất vui được hướng dẫn các bạn thực hiện bài tập này. Hãy chào đón một nền tảng sức khỏe mới và cuộc sống năng động hơn. Sau đây là động tác đầu tiên của cấp độ 3. Chúng ta sẽ sử dụng dây co giãn để tập cho phần thân dưới và chân. Sẵn sàng chưa? Và 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 và 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 và 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Tiếp theo, chúng ta sẽ tập cho phần lưng dưới và ngực. Được rồi, và 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Và 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Được rồi, và 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Tiếp theo là kéo dây. Bài tập này ta sẽ tập cho phần lưng và cánh tay. Và 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Và 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Và 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Tiếp theo chúng ta sẽ tập cho cánh tay với dây co giãn. Mọi người vào vị trí chưa?
Và 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Và 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Và 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tiếp theo chúng ta sẽ tập cho phần thân dưới và hai cánh tay, đồng thời cầm bình nước thay cho tạ. Mọi người sẵn sàng chưa? Và 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Được rồi, đổi chân thôi. Mọi người vào vị trí. Và 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Và 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Được rồi, đổi chân nào. Sẵn sàng chưa? Và 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Và 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Được rồi, đổi chân nào. Mọi người vào vị trí. Và 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Chúng ta sẽ luyện sự dẻo dai. Hãy chuẩn bị một bình nước cho bài tập này. Mọi người vào vị trí. Và 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Được rồi. Và 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Và 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10. Tiếp theo chúng ta sẽ kết hợp ngã người về phía trước và nâng cánh tay. Bài tập này giúp luyện tập toàn thân. Mọi người sẵn sàng chưa? Và 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Và 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Và 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Và bây giờ, bài tập tiếp theo, chúng ta sẽ kết hợp tư thế ngồi xổm, tay ngang vai. Mọi người vào vị trí. Và 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Và 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Và 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Động tác tiếp theo chúng ta sẽ tập toàn thân để tăng sự nhanh nhẹn, thăng bằng và sự phối hợp. Mọi người vào vị trí. Và 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Và 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Và 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bây giờ, bài tập tiếp theo, chúng ta sẽ tập cho phần lưng trên với tạ. Hãy cầm tạ nào. Mọi người vào vị trí. Và 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Và 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Và 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Động tác tiếp theo chúng ta sẽ phối hợp tập trung vào xương sống. Mọi người vào vị trí. Và 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Được rồi, bây giờ là bên trái. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Và 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Được rồi, bây giờ là bên trái. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Và 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Được rồi, bây giờ là bên trái. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Chúc mừng bạn đã sắp hoàn thành chuỗi bài tập của Body Key. Đây là bài tập cuối cùng. Chúng ta sẽ tập cho toàn thân và giữ thăng bằng. Và 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bây giờ chuyển sang chân còn lại. Mọi người sẵn sàng chưa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Và 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Được rồi, chuyển sang chân còn lại. Mọi người sẵn sàng chưa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Và 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Được rồi, chuyển sang chân trái. Mọi người sẵn sàng chưa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Chúc mừng bạn đã hoàn thành bài tập cuối cùng. Cảm ơn bạn đã đồng hành với chương trình này. Hẹn gặp lại.